Tam lập. Lập công lập đức và lập nguồn. 1. Lập công là lập công nghiệp với đạo cho đầy đủ, mới có thể thọ phong vào hàng chức sắc, hay là đạt thành phẩm vị thiên liêng, cao thấp là tùy theo công nghiệp nhiều ít. Ví như phần đời các bậc trung thần tể tướng, cũng do nơi lập công nghiệp với triều đình, mà đặng chức trọng quyền cao lộc cả, chưa từng thấy một người nào bình nhật ở không chơi bời lười biếng, mà được giàu sang vinh hiển, lập nên danh thể lưu lại trên đời, mà cũng chẳng thấy một nhà tu nào không chịu khổ hạnh vì đạo mà đắc thành thiên vị phẩm tước cao siêu ấy là chân lý hiển nhiên từ thử. 2. Lập đức là lập đức hạnh cho được hoàn toàn ấy là một nấc thang tiến hóa đến cực phẩm thiên liêng. Đức hạnh đủ đầy ví như hai cái chân mạnh mẽ, có thể trèo lên tới đảnh thượng, vẹt ngút mây xanh, biết rõ cơ mầu nhiệm, thanh nhàn vui vẻ hơn mọi sự. Có câu, đức trọng quỷ thần kinh, những người lập đức được cao trọng, thì dầu cho quỷ thần cũng phải kiêng nể, hay là võ lực hùng oai cũng chẳng màng. Người có đức cũng như cây lớn có gốc rễ nhiều, dầu gặp giông tố bão bùng cũng không khi nào siêu ngã. Đại đức đôn hóa, tiểu đức xuyên lưu, đức lớn thì ngưng tụ vững bền, còn đức nhỏ hay là khiếm đức, phải chịu trôi dạt không bờ bến dựa nương. Đức là căn bản nguồn cội trường tồn, còn tài sản như sương đeo ngọn cỏ. Những người cố tâm lập đức, thì hay thi ân tế chúng phổ hóa nhân sanh, mọi sự hành vi đều có lợi ích chung cho đồng loại. Trên thuận tùng thiên lý, dưới phù hợp nhân tâm giá trị quý hơn ngọc ngà châu báu. Có câu, đức thắng kim, đạo đức là trọng hơn vàng bạc, ấy là lời của thánh nhân dạy con người cần lập đức. 3. Lập ngôn là kính cẩn thận trọng từ lời nói, những lời thốt ra phải có đạo đức, nhân nghĩa, khiêm cung, thì mọi người đều cảm hoài yêu chuộng. Còn lời nói có tổn hại cho nhân sanh là những điều bất nghĩa vô nhân, làm cho thiên hạ vì lời nói của mình mà phải chịu thảm sầu đau khổ, thì tự nhiên phải mang câu thất đức. Đức Khổng Tử nói, bán cú phi ngôn ngộ tổn bình sanh chi đức. Đức Thánh Nhân dạy rằng, xuất kỳ ngôn thiện, tác thiên lý chi ngoại ứng chi, xuất kỳ ngôn bất thiện, tác thiên lý chi ngoại vi chi, nghĩa là nói ra một lời lành, thì chuyên ngoài ngàn dặm thiên hạ nghe, mà cảm động hưởng ứng theo đó. Còn nói ra những lời chẳng lành, thì chuyên ngoài ngàn dặm thiên hạ nghe, mà nghịch đó. Xuất nhất ngôn khả dĩ hưng bang, xuất nhất ngôn khả dĩ tán bang. Một lời nói có thể làm cho lợi ích nước nhà, cũng một lời nói mà làm hư hoại tất cả gian sang sự nghiệp. Vậy làm người cần phải biết cẩn ngôn là dè dặt thận trọng từ lời nói. Trước khi thốt ra những lời nói ta, nên xét đoán suy nghĩ được 3 điều. 1 là chân chánh, 2 là hữu ích, 3 là dễ thương. Nếu nói ra mà không đặng 3 điều ấy, thì tốt hơn là làm thinh còn hay hơn nói. Nhất ngôn trúng vạn ngôn dụng, nhất ngôn bất trúng vạn sự bất thành. Tóm lại vấn đề tam lập. Mỗi người trong đạo hay là ngoài đời, mà thực hành cho được vẹn toàn, thì tư cách phẩm giá của con người sẽ trở nên tôn nghiêm cao trọng.